là cánh thư nghiêng nghiêng nét chữ cô em học trò. Này là bánh chưng mẹ ra tự tay gói gửi cho con. Này là lòng mũi thương mẹ già xa xôi. Mặc vào áo lên sao như tôi nghe trong lòng chơi vơi, xuân đang về trên khắp đất trời, nhưng tất cả xuân là ở đây. Vài lời của con chúc mừng năm nay và gửi đến anh bao nhiêu yêu thương em dành cho anh. Khi xuân về xin hãy yêu đời, ta đón đợi xuân hồng ngày mai. Xuân hồng ngày mai.